có thì kia chờ chút đi. Cho tập phi luôn. Ôi, cái bụng mai. Giấy trời. Rồi lông nghĩ đến được làm sao thôi ai thôi chăm tích nó bán ẩu tả mà nói chuyện tính gian mà hỏi sao mà còn rồi lâu rồi con cho bọc phi luôn nha. Rồi có thì có. Tiền đã hết. Không, trăm tí không? Mới không nói đó. Trăm tí nữa, trăm tí nữa mấy Trăm tí. Mười cái bánh này này. Mình đọc lượng dầm
bơi. Ta có thôn thôn thẻm thẻm, ta có thôn thẻm thẻm bay thôn đi. Đây là con đi, thẻm thẻm đi. Có 13 cái, không có cho 13. Có 13 mà con thẻm đi. Ôi, phi đi mà. Bơ. Chăm tích. Mình đang nghe trong tay nhà Nam mà môn mà tội như trong tay. Chăm tích. Có luôn, quay qua. Con hai bạn rồi nha. Chăm ơi, nếu bạn ơi. Có cho mặn chỗ. Nè, chở cái này được rồi nè, để chúng ta trước đó. Dành nó mới được.